Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan từ cành hoa. Nó đã không còn hoa nữa, là thời điểm để chúng ta tiến hành nhân giống cây. Và với những phần cắt này, chúng ta sẽ dùng tỏi bôi vào đây. Và tỏi sẽ giúp cho hoa lan được kháng khuẩn và khử trùng rất tốt. Trong tỏi có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp cho hoa lan được phát triển. Sau đó hãy bôi vào phần này của cành hoa. Nó sẽ giúp cho phần này được khô và phần này sẽ không bị nhiễm khuẩn. Và khi chúng ta cắt như thế này cũng sẽ giúp cho những mầm nhỏ phát triển giống như cành hoa này. Nó sẽ được mọc lên rất khỏe mạnh. Tỏi này các bạn đừng bỏ đi, hãy cắt nhỏ ra. Vỏ tỏi rất tốt cho hoa lan phát triển. Hãy cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn sử dụng cà phê. Cà phê giúp cho hoa lan được phát triển và luôn giúp cho hoa lan có được nhiều hoa. Cho vào 500 ml nước. Các bạn hãy để sau 1 giờ để những dưỡng chất trong đây sẽ được nhiều hơn. Với cành hoa này, ngay tại đây có chứa mầm cây nhỏ. Và khi các bạn giữ lại, nó sẽ giúp cho những cây nhỏ được mọc lên ngay tại đây. Và những phần này nó đã khô tự nhiên, nên chúng ta không cần phải làm gì. Phần này sẽ được hút nước lên rất dễ dàng. Sau 1 giờ, khi dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, các bạn hãy lọc vỏ cành. Sau đó hãy đặt cành hoa lan vào đây và hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho cành hoa này được hồi sinh và phát triển cây nhỏ rất tốt. Hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phát triển và được xanh tốt hơn. Và có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Lá sẽ rất xanh và hoa lan sẽ rất khỏe.
giúp loại bỏ nấm và côn trùng trên hoa lan rất tốt. Điều này sẽ khuyến khích, giúp cho những chiếc lá mới được phát triển, được xanh tốt. Hoa lan của chúng ta sẽ được xanh và được khỏe hơn rất nhiều. Lá rất khỏe. Nó giúp loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất tốt. Và để tưới vào gốc, các bạn cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó chúng ta sẽ tưới vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho bộ rễ của cây được phát triển. Hoa lan được chăm sóc theo cách này, nó sẽ được xanh và được khỏe hơn. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta được xanh và được khỏe. Sau khi đã ngâm xong, các bạn lấy ra. Và đến lúc này, chúng ta sẽ hồi sinh lại những cành hoa như thế này rất dễ. Các bạn sử dụng một ly nhựa sạch và mút cắm hoa. Sau đó chúng ta hãy ghim cành hoa lan vào đây và hãy đặt vào như thế này. Rất dễ làm. Cho nước lọc vào. Mút cắm hoa sẽ có tác dụng giúp cho cành hoa được giữ ẩm nhưng không quá ướt. Và với cách làm này, các bạn chỉ cần kiểm tra để thêm nước ở đây. Nước sẽ được mút cắm hoa hút lên để giữ ẩm cho cành hoa. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát. Ở những nơi có nhiệt độ ấm áp, nó sẽ giúp cho cành hoa này được mọc cây nhỏ rất nhanh. Sau đó chúng ta sẽ đậy lại và chờ cho cành hoa hồi sinh. Và đây là kết quả sau 25 ngày. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó đã giúp cho hoa lan nhỏ được hồi sinh trên cành hoa. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất tốt. Nó đã giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất nhanh từ cành hoa. Một trong những phương pháp rất đơn giản. Khi cây nhỏ đã được phát triển tốt, chúng ta vẫn thường xuyên để cây ở nơi có nhiệt độ ấm áp, thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được phát triển tốt và được khỏe mạnh hơn. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan tốt hơn khi chúng ta sử dụng cách làm này. Và từ những cách làm đơn giản này thì chúng ta sẽ nhân giống được hoa lan dễ dàng để giúp cho cây phát triển được tốt. Các bạn sẽ tiếp tục để cây hoa lan vào vị trí cũ và không được dịch chuyển chậu cây. Kết quả sau 1 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển thêm. Nó đã có được những chiếc rễ đầu tiên. Cây hiện đang rất xanh tốt và rất khỏe. Với cách làm này, các bạn hãy thường xuyên kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Vì nước luôn là độ ẩm rất tốt để giúp cho những cây hoa lan như thế này được phát triển. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển được xanh tốt và khỏe mạnh. Khi độ ẩm được duy trì tốt, nó sẽ góp phần
giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển nhanh. So với phần nhánh phụ thì đây là nhánh hoa chính, nên sức sinh trưởng và phát triển cũng sẽ lớn hơn so với nhánh hoa phụ là điều rất bình thường. Nhưng khi các bạn chăm sóc tốt thì những nhánh hoa như thế này sẽ phát triển được rất khỏe mạnh. Và chúng ta sẽ tiếp tục đặt những cây hoa lan này vào vị trí cũ. Các bạn sẽ không được dịch chuyển chậu cây. Kết quả sau 2 tháng tiếp theo, khi độ ẩm được duy trì tốt, nó đã góp phần giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Cây đã phát triển rất tốt và rất khỏe. Khi sử dụng những phương pháp như thế này, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển và được hồi sinh nhanh hơn từ cành hoa. Và giai đoạn này, các bạn sẽ rất yên tâm để chúng ta trồng lại. Và điều này sẽ giúp cho hoa lan được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Luôn có những cách làm, nhưng đây là một trong những cách rất đơn giản và dễ nhất. Lá rất xanh và nó đã làm cho những chiếc rễ cũng đã phát triển thêm, rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Luôn có những phụ đề và những cách chăm sóc hoa lan khác nhau trên kênh mình đều có chia sẻ. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm đơn giản và dễ. Bây giờ chúng ta sẽ tách cây hoa lan này ra để trồng vào chậu mới, giúp cây được phát triển nhanh ở môi trường bên ngoài. Các bạn hãy trồng lại cây bằng vỏ thông. Thêm một ít rêu để giữ ẩm. Tưới nước để giữ ẩm. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công